Ông cụ ở nhà phát hiện ra một chuyện kỳ lạ. Ông ấy phát hiện ra là cháu trai mình đang hẹn hò với một chàng trai. Để có thể bế được cháu đích tôn, ông quyết định tìm cách tách hai đứa ra. Thế là Tết Nguyên đán đến rất nhanh. Anh Y Vân Thạc năm nay cũng không về nhà. Đã nói trước với mọi người rồi, năm nay sẽ ăn Tết ở nhà Phú Hoài. Tiểu Thạc à, năm nay con cũng không về nhà ăn Tết sao? Thưa ông Phó, kỳ nghỉ của cháu hết rồi ạ. Năm nay cháu không về đâu ạ. Nhà cháu ở khá xa. Tết nhất đi xe cũng mệt lắm. Để mấy tháng nữa cháu lại về sau. Cái này, cháu sửa hồi nào ấy nhỉ? Là sửa cùng với anh Nhất Khỏa đó ạ. Chính là lần hồi tháng 3 đó ạ. Anh ấy ở nhà một tuần rồi đi. Dạ, cháu cũng chỉ ở nhà một tuần thôi ạ. Tụi cháu cùng nhau đi ăn cưới nhà một người bạn. Cái gì? Hai đứa còn cùng nhau đi ăn cưới á? Dạ, nhưng mà cuối cùng vì vài lý do nên tụi cháu không uống được. Sau đó tụi cháu lại cùng nhau đi leo núi. Lúc leo núi cháu lỡ bị trượt chân. Anh Nhất ca lại chăm sóc cháu mấy ngày. Thời gian của chuyến đi đó cũng không còn nhiều. Đợi khi cháu khỏe lại thì tụi cháu cùng nhau về Nam Thành. Nghe cậu ấy nói vậy, ông cụ càng nhíu mày chặt hơn. Ý là ngày thường đi làm đã ở chung rồi thì thôi đi. Nghỉ phép cũng phải ở cùng nhau suốt. Chẳng lẽ lời cô bé nhà họ Danh nói là thật? Phó Hoài Nghĩa nghi ngờ, không biết ông cụ đang nghĩ gì. Nhưng thấy vẻ mặt ông không ổn. Cậu ấy không chịu được bầu không khí ngột ngạt này nên đi mua pháo hoa về chơi. Vâng, thưa ông Phó. Cô La, con xin phép trước ạ. Nhìn hai người vừa đẩy nhau vừa đi ra ngoài, ông cụ càng nhíu mày chặt hơn. Cô La, cái thằng bé này có phải là từ nhỏ đến lớn chưa từng hẹn hò với ai không? Sao ông cụ lại đột nhiên hỏi chuyện này? Chẳng lẽ ông ấy biết con trai có người yêu rồi? Vâng, chưa từng có ai ạ. Vậy hồi nó còn đi học, có từng đưa thư tình cho bạn nữ nào không? Không ạ, nó thì nhận được không ít thư tình. Nó nhận được á? Dạ, ba. Sao ba đột nhiên lại hỏi chuyện này vậy ạ? Ba chỉ tò mò thôi. Vậy nó nhận được thư tình mà cũng không hẹn hò với cô gái nào sao? Chẳng lẽ mấy cô bé đó đều xấu xí hết sao? Vậy thì không phải rồi. Vẫn có vài người khá xinh xắn. Vậy sao nó không hẹn hò với người ta? Ba ơi, cái này con không biết ạ. Con là mẹ mà sao lại không biết hả? Lát nữa con hỏi thử xem. Chuyện gì thế này? Con biết hỏi thế nào đây? Vậy con tìm lúc nào đó hỏi thử xem. Lúc này, em gái của Phó Hoài Nghĩa, Phó Nhã Đồng thản nhiên nói. Ông ơi, anh trai con có người yêu rồi ạ. Hai người họ ở bên nhau suốt ngày đó ạ. La Phượng sắc mặt thay đổi, vội vàng bịt miệng cô bé lại. Không có đâu ạ. Cô nói là trừ khi ông đồng ý. Nếu không anh ấy sẽ không dám đâu ạ. Mê mơ, ông cụ trong lòng chấn động. Vốn dĩ người bình thường sẽ không nghĩ đến Y Vân Thạc. Nhưng mà hôm nay ông ấy lại đi gặp bạn cũ tên Minh Mị và nói chuyện với cô ấy. Nhã Đồng nói là có La Phượng. Sao con lại bảo không có? Là anh ấy sợ ông không đồng ý đó ạ. Ba cứ yên tâm đi ạ. Nếu ba không đồng ý, chắc chắn anh ấy sẽ nghe lời ba. Sao nó cứ không thử xem rồi lại bảo là ba không đồng ý? Ba là người ngu ngốc đến vậy sao? Chỉ cần nói chịu bàn bạc với ba, ba chắc chắn sẽ xem xét. Ông ơi, chắc chắn ông không đồng ý đâu ạ. Không có gì để bàn cả. Sao lại không có gì để bàn à? Chỉ cần có thể bàn, thì chuyện gì cũng có thể bàn được hết. Chẳng lẽ lời cô bé nhà họ Danh nói là thật? Chẳng lẽ nó thật sự quen một người con trai? Có, đến bữa trưa, ông ấy cố tình quan sát sự tương tác của hai người. Phó Hoài Nghĩa liên tục cắt thức ăn cho Y Vân Thạc. Ông cụ mặt mày tối sầm lại, trừng mắt nhìn chằm chằm vào cậu con trai. Thật là tốt bụng quá ha. Con thật biết ý ba, còn mang về cho ba con tôm to như vậy. Im miệng ngay. Gà nướng, hình như là cô giúp việc nhà mình. Đã làm gì có lỗi với người ta? Ầm ầm như sấm sét. Ông cụ vừa nghe xong, sắc mặt càng khó coi hơn. Nhưng mà đúng là sắp xếp không tệ. Hai người trẻ tuổi này đúng là không hiểu lễ phép cho lắm. Thằng bé Y Vân Thạc đó đúng là hơi vô tư quá. Nhưng mà người thì tốt bụng thật. Hồi trước, bà điên ở Hoàng gia ôm con nhà mình. Nó là muốn ném từ trên cửa sổ xuống. Ném xuống, cũng may có Y Vân Thạc bất ngờ treo từ ngoài cửa sổ vào, cứu được người. Tầng 4 nguy hiểm lắm.
Ngã xuống đó thì không chết cũng tàn phế. Nhà mình thật sự phải cảm ơn cậu thanh niên đó. Xong rồi, thế này là mang ơn cứu mạng rồi. Vốn dĩ ông cụ muốn nói là cả nhà ăn Tết. Có người ngoài ở nhà ông không quen, muốn để họ tự mở lời, đổi ý Vân Thạc về ký túc xá của đơn vị. Thế này thì còn mở lời thế nào được nữa, Phó Tân Vĩ đều nhìn ra rồi. Lo lắng ông cụ ngày Tết sẽ nói ra điều gì đó, khiến người ta khó xử. Cậu ấy còn tranh thủ lúc không có ai, khẽ hỏi ba mình, có phải ba không thích thằng bé Y Vân Thạc đó không? Con nhìn ra rồi à? Ba cứ trừng mắt nhìn người ta nói gì ba cũng gạt đi. Con cứ sai bảo cô giúp việc, bảo cô ấy đi làm việc này việc kia một mình. Ai mà chẳng nhìn ra. Vậy thì cũng nhìn ra rồi. Chắc chắn là vậy, cậu ấy không nói gì cả. Chắc là sợ chọc ba không vui đó ạ. Nếu thật sự sợ chọc ba không vui, thì nên tránh xa cái thằng nhóc đó ra. Trời à, thằng nhóc Y Vân Thạc đó, con cũng coi như hiểu rõ. Là một người rất tốt, tính tình cũng trượng nghĩa. Hồi trước đi học thì là bạn học với cô giúp việc. Họ còn ở chung ký túc xá. Bây giờ lại là đồng đội, đồng nghiệp, rồi lại ở chung ký túc xá. Hai đứa trẻ quen nhau nhiều năm rồi. Mê mơ, khoan đã. Ba là cô giúp việc với, thằng nhóc đó đã ở chung ký túc xá. Lâu rồi à? Vâng ba. Sao vậy? Ký túc xá có mấy người? Ở trường thì hình như là 8 người. Bây giờ thì 2 người một phòng, tổng cộng 2 phòng. Ý con là bây giờ cái ký túc xá đó chỉ có 2 người họ. Sao thế? Phó Tần Vĩ ngơ ngác. Ông cụ nhíu mày đến nỗi như sắp có 5 ngọn núi mọc ra trên trán. Chuyện này chắc chắn không thể nói thẳng ra được. Nếu không chuyện này mà lan ra, ai còn dám gả cho cháu trai ông nữa. Nhà họ Phó chỉ có một đứa con trai này, nếu không cưới được vợ thì chẳng phải là tuyệt tự sao? Ba thấy thằng nhóc này không đơn giản đâu. Vô ý tứ, không giống người tốt. Nó qua lại lặt vặt với cô giúp việc sẽ làm hư cô ấy. Tần Vĩ, năm nay coi như xong. Ba cũng không muốn làm mất hứng mọi người. Đợi qua Tết con khuyên cô giúp việc, bảo cô ấy đừng qua lại với Y Vân Thạc nữa à. Không phải ba ơi. Sao ba lại thấy người ta không phải là người tốt? Thằng bé đó tính tình thẳng thắn, trượng nghĩa lắm. Con nhà mình, Thư Nhiên, nếu không có nó mạo hiểm, thì biết đâu đã bị bà già điên đó ném xuống cửa sổ rồi. Nó là ân nhân của nhà mình đó. Con còn đang bàn với Phương Phương, hay là để Thư Nhiên nhận nó làm cha nuôi. Người ta còn chưa kết hôn mà. Vợ con đồng ý chưa? Làm cha nuôi gì chứ? Đột nhiên bị quát, Phó Tân Vĩ càng thấy khó hiểu. Dạ, tụi con cũng có nghĩ đến chuyện đó, cho nên chỉ mới nghĩ vậy thôi. Nếu thật sự muốn nhận thì cũng phải đợi người ta kết hôn xong, rồi bàn bạc với vợ người ta xem có nên nhận hay không. Vậy nó có người yêu chưa? Chưa à, cho nên con lại bàn với Phương Phương. Hay là để nó nhận con và Phương Phương làm cha mẹ nuôi. Ba thấy sao à? Sao? Hai vợ chồng con cứu mạng người ta à? Thôi đi. Tóm lại ba thấy thằng nhóc đó không phải người tốt. Sau này không cho cô giúp việc qua lại nhiều với nó nữa. Con ở Nam Thành, chuyện này giao cho con làm. Qua Tết con tìm cách cho họ chuyển phòng ký túc xá khác nhau. Rốt cuộc ông cụ nổi cơn gì vậy? 5-6 giờ chiều, bên ngoài có tiếng động. Nghe nói là Phan Nhất đến gây chuyện. Ông cụ đã sớm muốn gặp mặt cái nhà này rồi. Cho nó vào đi. Hay là để sang năm rồi nói chuyện. Ngày Tết nhất, cho nó vào. Ba ngược lại muốn xem cái nhà đó là người như thế nào. Thôi được. Dẫn người vào đi, điện thoại.